Xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã quay trở lại với channel của gia đình Cam. Chúng ta sẽ ngồi xuống đây và nói về một chủ đề mà mình nghĩ rằng là sẽ có rất là nhiều những anh em quan tâm. Nếu mà các bạn đọc phần tiêu đề thì các bạn sẽ nghĩ rằng là nếu mà để làm cho vợ mình sướng thì thực tế là trong cuộc sống sẽ còn rất là nhiều những cái vấn đề khác nữa mà làm cho vợ cũng như là người bạn gái của chúng ta cảm thấy sướng, cảm thấy vui. Vậy thì ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng ngồi xuống và nói kỹ hơn về cái chủ đề này nhé. Điều đầu tiên mình muốn nói tới có lẽ là các bạn đã nghe rất là nhiều rồi, nghe rất là nhiều. Nếu mà bây giờ các bạn lên trên Google ấy và các bạn search ra là đàn ông là chỗ dựa vững chắc của phụ nữ thì nó sẽ ra khoảng tầm 10.972.531.000 kết quả gì đó. Đấy là mình đang ví dụ là như thế. Có nghĩa là để cho các bạn thấy rằng là cái sự quen thuộc cũng như là cái sự lý thuyết của cái vấn đề là đàn ông sẽ là chỗ dựa vững chắc của phụ nữ. Đây là một cái điều mình thấy rất là đúng luôn. Mà khi mà nói đến cái vững chắc này, đa số anh em sẽ nghĩ ngay tới vấn đề là chúng ta sẽ cho cô ấy một cuộc sống sung túc, một cuộc sống nhiều tiền bạc, nhiều của cải mà không phải lo về việc kiếm tiền, đúng không nào? Đây đúng là một cái chỗ dựa nó rất là vững chắc, nhưng mà mình nghĩ như vậy là chưa đủ. Nếu mà nói về tâm lý của chị em thì chị em là phái yếu mà, cho nên là đa số thì luôn luôn có một cái tâm lý là sẽ muốn được bảo vệ, muốn được che chở. Anh em phải nắm bắt được cái tâm lý này để có thể là một cái chỗ dựa vững chắc hơn cho chị em. Có những cái việc mà chúng ta sẽ không mất tới một đồng nào cả mà lại rất là dễ dàng. Các bạn hãy luôn luôn hỏi thăm người vợ của mình này, người bạn gái của mình là em có cần gì, em có khỏe không, em có ổn không, hôm nay em cảm thấy như thế nào. Thật ra ấy, sẽ có nhiều người nói rằng là những cái câu hỏi thăm đó nó khá là sáo rỗng. Tuy nhiên thì mình thấy rằng là việc mà khi các bạn hỏi thăm như vậy thì phần nào cũng sẽ cho người phụ nữ của chúng ta thấy được rằng là ít nhiều khi mà họ có bất kỳ một vấn đề gì xảy ra thì luôn luôn có một người đàn ông ở bên cạnh mình này, người ta sẵn sàng, người ta sẽ hỗ trợ giúp đỡ mình dù cái tâm trạng của mình sẽ như thế nào. Trong gia đình thì bạn hoàn toàn có thể chủ động và sửa được những cái vấn đề như là điện này, những cái vấn đề nước. Mình không bảo là các bạn sẽ phải là những người có trang bị kỹ năng điện nước quá là giỏi, nhưng mà ví dụ như là cái bóng đèn nó bị cháy này, bạn hoàn toàn có thể chủ động mua về để thay cho người vợ của mình. Hoặc là cái đường ống nước nó đang hơi bị rò nước một chút, chúng ta mua một cuộn băng keo về và chúng ta có thể tự xử lý lại những cái vấn đề đơn giản như thế. Hoặc là một cái điều thực tế hơn nữa, đấy là khi mà hai vợ chồng đi du lịch ở một đất nước xa lạ chẳng hạn, người chồng luôn luôn là người chủ động này, search Google, search bản đồ, tìm những cái địa điểm ăn chơi du lịch đây đó và là người chủ động dẫn người vợ của mình đi. Đó, thì chị em sẽ luôn luôn cảm giác rằng là đây, chúng ta luôn luôn có một bờ vai, có một điểm tựa mà dù trong bất kỳ những cái hoàn cảnh khó khăn nào thì chúng ta luôn luôn có thể dựa vào. Quay trở lại vấn đề thì mình thấy rằng là một cái điểm tựa vững chắc thì nghe nó hơi có gì nó vĩ mô và to tát, đúng không? Nhưng mà chính cái cuộc sống hàng ngày, chính cái sự hỗ trợ nhau ở trong cuộc sống hàng ngày và những cái việc mà chị em phụ nữ không thể làm được mà anh em của chúng ta có thể làm thì chúng ta chính là những cái điểm tựa vững chắc cho chị em rồi. Điều thứ hai mình nghĩ rằng là các chị em phụ nữ, đặc biệt là các bà vợ rất là thích, đó là luôn luôn được quan tâm. Nói gì thì nói, đúng không? Kể cả chúng ta là những người chồng thì đôi khi mà chúng ta được vợ quan tâm thì chúng ta cũng cảm thấy rất là thích. Mà quan tâm nó khác với việc kiểm soát, là lúc nào các bạn cũng sẽ kiểu như là nhắn tin là em đang đi đến đâu rồi, mấy giờ em đi về, hôm nay em đi những đâu, hôm nay em gặp những ai, hôm nay tại sao em lại mặc chiếc váy đó. Đó không phải là quan tâm nhé mọi người, đó là bắt đầu là kiểm soát rồi. Và khi mà trong cuộc sống vợ chồng, trong cuộc sống hôn nhân mà chúng ta có kiểm soát thì nó cực kỳ là khó thở. Cuộc sống vợ chồng, việc quan tâm nó đến từ tất cả mọi thứ xung quanh. Ví dụ như là một buổi sáng đi làm chẳng hạn, bạn đã thấy cô ấy treo sẵn một cái áo ra rồi nhưng mà cái áo đấy nó hơi nhăn một chút thì bạn là người chủ động cầm cái áo đấy đi, là ủi và đặt lại vào chỗ đó cho cô ấy. Thì đôi khi những cái quan tâm nhỏ nhặt như thế thôi cũng làm cho vợ mình cảm thấy hạnh phúc hơn rất là nhiều. Hoặc là bạn thấy vợ mình đi chợ về xách theo rất là nhiều đồ thì bạn hoàn toàn có thể vào chủ động vào trong bếp giúp đỡ cô ấy, xếp rau dưa thịt cá vào tủ lạnh này, xếp những cái đồ khô ra kho này. Hoặc là bạn luôn luôn sẵn sàng vào bếp nấu cho cô ấy một bữa cơm, hoặc là sẵn sàng xung phong đi đón con vào những ngày mà cô ấy mệt hoặc là cô ấy nhiều việc. Mình sẽ kể cho các bạn nghe một cái câu chuyện ngày xưa và cái khoảng thời gian đó là vợ chồng mình chưa chính thức yêu nhau mà đang trong cái giai đoạn là làm quen đấy mọi người. Thì vào cái ngày hôm đó thì vợ mình đang ở cửa hàng một mình và để soạn đồ ngày hôm sau sẽ bán hàng mới. Hôm đấy nó phải rơi vào tầm 10 rưỡi 11 giờ rồi và mình đang đi chơi với cả bạn mình. Thì mình có nhắn tin cho vợ mình bảo là bạn đang làm gì đấy. Thì vợ mình bảo là vợ mình đang ở cửa hàng một mình để dọn dẹp cửa hàng như thế. Thì thay vì việc là mình sẽ chỉ nhắn tin lại là thế thì làm nhanh lên nhé rồi đi về đi, không muộn rồi ấy, thì thực ra là mình thấy là cái việc nhắn tin
tin đấy nó khá là sáo rỗng. Thì lúc đó mình có mua một cái bánh mà mình mang qua cửa hàng cho vợ mình. Đó thì mình chỉ mang qua cửa hàng với một cái tâm lý là cũng không phải là sẽ thúc giục người ta là ui thôi muộn rồi đi về đi hay là như thế nào cả, mà mình mang cái bánh đó qua và mình bảo là chắc là làm như thế này còn lâu mới xong đấy, thì bạn ăn cái bánh này đi. Vợ mình nhận cái bánh đó thôi, và lúc đấy thì mình ở lại và mình sẵn sàng hỗ trợ và giúp đỡ vợ mình soạn hàng cùng để cho nó nhanh hơn. Và khi mà vợ mình thấy mình cũng ở lại như vậy thì tự nhiên mọi người biết không, là mình không cần phải thúc giục là người ta đi về hay là như thế nào đâu, mà tự nhiên là trong con người của người ta ấy sẽ có một cái cảm giác đấy là hơi ngại, tại vì là công việc của họ mà mình cũng phải ở lại cùng ấy. Thế là lúc đấy vợ mình là người chủ động bảo là thôi được rồi, hàng hóa để đây, ngày mai làm tiếp thôi, bây giờ cũng muộn rồi, đi về đi, thì cả hai đều cùng nhau đi về. Đó, mà mặc dù không phải đó một câu nào là thúc giục là thôi đi về đi hay là mệt lắm hay là như thế nào cả, thì đó cũng là một cái cách để chúng ta có thể chia sẻ và quan tâm cái người vợ của mình bằng một cái hành động nó rất là thiết thực, mà không phải là bằng những cái tin nhắn hay là bằng những cái lời nói sáo rỗng mọi người nhá. Mình nghĩ rằng là việc quan tâm đến người vợ của mình đó chính là yếu tố sức khỏe. Khi mà đã làm vợ rồi thì phụ nữ trong cái vấn đề sinh đẻ gặp rất là nhiều chuyện. Ví dụ như chuyện gia đình của vợ chồng mình đi, vợ chồng mình bây giờ đã có bé cam rồi và vợ chồng mình không có xác định là sẽ sinh thêm một em bé nữa. Thì vậy thì cái biện pháp tránh thai cuộc sống hàng ngày của vợ chồng mình nó là như thế nào? Rõ ràng cuộc sống vợ chồng, việc quan hệ tình dục nó là một cái vấn đề không thể nào thiếu được. Nhưng mà mình luôn luôn nói thẳng với vợ mình là mình không thích vợ mình sử dụng các biện pháp tránh thai, ví dụ như là uống thuốc tránh thai này, rồi cô ấy đi đặt vòng này, rồi cô ấy đi trượt sản này, thắt ống dẫn trứng nọ kia các thứ. Nói chung ấy, mình không muốn vợ mình là người tiếp nhận tất cả những cái yếu tố khác vào trong cơ thể của cô ấy. Vậy thì chúng ta sẽ phải tránh thai kiểu gì? Bây giờ có rất là nhiều những cái biện pháp tránh thai, như việc là các bạn có thể sử dụng bao cao su này, và đôi khi người đàn ông có thể là người chủ động đi triệt sản, thắt ống dẫn tinh của mình nữa. Mình biết được rằng là anh ca sĩ Hoàng Bách vào cái thời điểm mà anh ấy quyết định ấy, là anh sẽ đi thắt cái ống dẫn tinh của anh ấy, tại vì là gia đình anh chị không có nhu cầu sinh thêm con nữa rồi, thì có rất là nhiều những cái ý kiến trái chiều. Có rất là nhiều người nói là ôi tại sao lại đi thắt ống dẫn tinh, đau lắm, mà thắt ống dẫn tinh rồi thì còn gì là đàn ông nữa, mất đi cái phẩm chất của một người đàn ông. Wow, thứ nhất bạn phải hiểu được cái vấn đề là về bản chất của cái việc thắt ống dẫn tinh ý, là khi mà bạn muốn có em bé thì bạn hoàn toàn có thể nối lại cái ống dẫn tinh đó và có thể sinh sản bình thường. Đó. Cái thứ hai ý, là nếu mà các bạn tìm hiểu thì các bạn sẽ thấy rằng là cái việc triệt sản ở người đàn ông ấy nó đơn giản, cũng như là nó gặp ít rủi ro hơn là việc triệt sản của người phụ nữ. Vậy thì tại sao lúc nào khi mà nhắc tới vấn đề là thắt ống dẫn tinh thì mọi người hay bảo là ui đau lắm nọ kia. Vậy thì chả lẽ người phụ nữ họ không biết đau? Và tại sao chúng ta luôn luôn là anh em đàn ông chúng ta đổ dồn hết tất cả những cái vấn đề đau đớn phức tạp đấy cho chị em phụ nữ để gánh? Mình nghĩ rằng là cái sự phân biệt đấy là một cái điều không nên trong một gia đình mà vai trò của người vợ và của người chồng nó bình đẳng. Nếu mà thời buổi bây giờ chứ anh em nào vẫn mang cái này ra để chứng tỏ tôi là một người đàn ông ấy, thì đôi khi nó bị hơi Điều tiếp theo mà chúng ta sẽ nói tới đó chính là biết quan tâm và cư xử đúng mực với những người xung quanh. Wow, tại sao khi mà chúng ta đối xử tốt với những người xung quanh thì vợ của chúng ta sẽ vui nhỉ? Các bạn thử tưởng tượng mà xem, nếu mà bây giờ các bạn đi ra ngoài đường, bây giờ các bạn đang nhìn thấy một cô đang quét rác ở đằng kia, thì các bạn vứt luôn cái rác ra ngoài đường như thế, tại vì với có một cái suy nghĩ là đằng nào mà cô ấy chẳng quét. Vậy thì liệu người vợ của bạn nhìn thấy như thế họ có vui hay không? Rõ ràng là không, đúng không nào? Cái việc ấy mà bạn cư xử tốt với những cái người xung quanh ấy thì nó cũng phần nào phản ánh được cái vấn đề là bạn sẽ đối xử với cái người bạn đời của bạn như thế nào. Bạn đi ra quán ăn, các bạn này thằng kia, con kia ra đây, anh bảo tính tiền biết các thứ, mang bát nữa đấy, thứ ra đi đấy, đại loại là kiểu như thế. Thật sự thì mình sẽ nghĩ rằng là không một người vợ nào thích chồng mình có những cái cách cư xử nó lỗ mãng, nó hống hách, với cả nó bất lịch sự với những người xung quanh như vậy. Nhưng mà ngược lại, nếu mà bạn có một cái tâm lý là luôn luôn sẵn sàng giúp đỡ những người khác, mà bạn biết chắc chắn rằng là những người đó sẽ không đem lại lợi ích gì cho bạn ấy, thì mình nghĩ rằng là cái việc đó nó ghi điểm hơn rất là nhiều. Ví dụ như là bạn đi ăn ngon này, bạn luôn luôn nhớ tới là mua thêm phần về cho bố mẹ, cho con cái của bạn này. Hoặc là bạn đi ra ngoài đường, bạn thấy rằng là những cái người khó khăn cơ nhỡ, bạn có thể giúp cho người ta 5.000, 10.000 thôi. Mặc dù là cái số tiền 5.000, 10.000 đó sẽ không làm cho bạn nghèo đi, đúng không nào, nhưng mà thật sự là nó có giá trị rất là lớn với người khác. Bạn hãy làm cho người vợ của mình tự hào khi mà bạn đối xử một cách đúng mực với cả lịch sự với tất cả những cái người xung quanh nhé. Hãy tạo cho vợ mình những cái điều bất ngờ trong cuộc sống. Mình biết rằng là
bây giờ chúng ta đã cưới nhau rồi, chúng ta không phải là cái lúc mà chúng ta mới quen mà chúng ta cần phải cầu kỳ rồi chúng ta tán tỉnh nhau mà tạo cho nhau những cái sự bất ngờ nữa. Tuy nhiên anh em không nên nghĩ như vậy, tại vì là trong cuộc sống vợ chồng thì cái cảm xúc nó rất là quan trọng. Chúng ta sẽ làm cho vợ của chúng ta yêu chúng ta nhiều hơn, vui vì chúng ta nhiều hơn bằng chính những cái sự bất ngờ. Khi mà bọn mình có những cái dịp nào đặc biệt ý, thì bọn mình luôn luôn tặng quà nhau bằng một cái cách rất là bất ngờ. Ví dụ như là mình mua tặng vợ mình một bộ truyện tranh chẳng hạn, đi mua hoa mùng 1 ở ngoài chợ đúng không? Mình mua hoa để thắp hương nhưng mà mình cũng không quên là mua cho vợ mình thêm mấy bông hoa nhỏ nhỏ ở cái hàng đó về để tặng thêm cho vợ mình, coi như là một cái sự bất ngờ vào đầu tháng. Đấy, chỉ những cái việc bất ngờ nho nhỏ như vậy thôi nhưng mà cũng làm cho cái cuộc sống vợ chồng của các bạn nó được hâm nóng. Như người ta thường nói đấy là của cho thì không bằng cách cho, và cái cách cho của bạn mà tạo được cho vợ của mình những cái niềm vui ấy, thì thật sự là cô ấy cảm thấy rất là hạnh phúc về cái điều đó mọi người ạ. Và các bạn có biết không, một trong những cái điều khác nữa để làm cho các bà vợ của chúng ta mà cảm thấy vui ấy, đó chính là phát hiện được ra những cái bí mật của chúng ta. Đó, các bạn thử nghĩ mà xem, khi mà vợ của chúng ta phát hiện ra những cái bí mật của chúng ta rồi thì họ cảm thấy vui lắm, họ cảm thấy sướng lắm, họ giải tỏa được tất cả những cái tâm lý ở trong lòng họ là họ đang nghi ngờ, họ đang ngờ vực như thế nào đó. Chúng ta sẽ tạo cho họ những cái bí mật và cố tình để họ biết. Mình sẽ xem cái phản ứng là khi mà người ta phát hiện ra được cái bí mật là kiểu rất là đắc ý, rất là sung sướng, hiểu không? Kiểu ta đã phát hiện ra được bí mật của mày rồi, nhưng mà lúc đấy mình nhìn trong đầu mình đúng kiểu là kiểu bị dắt mũi ấy. Cuộc sống vợ chồng ấy nó rất là thú vị cho mọi người ạ. Hôn nhân nó không phải là một cái nấm mồ của tình yêu như mọi người vẫn hay nói đâu. Quan trọng là chúng ta sẽ đối xử với nhau như thế nào, và thực sự là chúng ta đã quan tâm về cái vấn đề đó trong cuộc sống vợ chồng hay chưa. Trong một gia đình mà người vợ và người chồng nếu cùng quan tâm đến cái vấn đề này thì mình nghĩ rằng là cái cuộc sống hôn nhân ấy nó không phải là một cái nấm mồ của tình yêu đâu mọi người ạ. Chúng ta sẽ có một người bạn đời này, một người bạn, một người tri kỷ đi cùng với cả chúng ta và sẵn sàng sẽ hỗ trợ chúng ta trong tất cả mọi việc. Cho nên mình nghĩ rằng là qua cái thời lượng ngắn ngủi của cái vlog này thì có thể phần nào đem tới cho các bạn những cái cách để các bạn có thể làm cho người vợ cũng như là người bạn gái của mình vui. Và nếu mà các bạn thích mình làm về những cái video như thế này thì các bạn hãy comment ở bên dưới và đừng tiếc cho mình một đăng ký để mình có thể làm được thêm nhiều video hơn nữa trong tương lai nhé. Cảm ơn mọi người rất là nhiều. Bye bye.